giờ này mày vẫn ngủ. Con nhà người ta dậy từ sớm phụ giúp bố mẹ, mày chỉ biết ngủ trưa ngửa mắt lên. Ui dồi ôi, cái thằng này. Mày nhìn con nhà người ta mà xem. Dậy sớm nhé, nó phải biết gấp gọn chân màn sạch sẽ tinh tường. Mày thì ở dơ như đứa lợn. Ôi dồi ôi, cái thằng này. Mày lãng ngồi làm cái việc gì ở đâu rồi. Này, mày nhìn trong báo nhìn ra ấy. Con của người ta học hành có trí nên người chứ. Mày tốt trai, mày đang làm cái gì luôn. Mất tiền nuôi học. Này, học với trai. Mày nhìn lại mà xem, hôm nay thầy Tân gọi điện cho tao nhá. Điểm mày lại là đẹp gần bét lớp đấy. Mày nhìn con nhà người ta mà xem. Điểm người ta cao chót va chót vót. Mày chán bớt cái đời. Này, cái thằng này, mày lại chuẩn bị lăn ra ngoài đường đúng không? Con với trẻ cái suốt ngày chỉ biết ăn chơi lêu lỏng. Nhìn con nhà người ta tí đi xem nào. À, cái thằng này, giờ này mới về à? Sao gọi bao lần không chịu nghe? Con cái người ta có ai đi chơi tận 10 giây đêm về như mày không? Suốt ngày chỉ biết đàn đúng. Cứ suốt ngày so sánh con nhà người ta. Nó thích nó thế, nó hoàn hảo thế, nuôi nó luôn thì nuôi cảm gì nữa. Cái thằng này mày láo nhỉ? Con người ta không biết cãi bố mẹ đâu nhá. Thì bởi vì nó không tồn tại. Sounds familiar? Well, even though that was a little bit overly dramatized, it is a true story nonetheless. I hate con nhà người ta. Ever since I could think for myself, I've always been compared to this godly figure, this role model that seems to get everything done right. Well, that's just ridiculous, right? Because nobody is perfect. Then what the heck do all parents know about him? And worst of all parents seem to like force their child to be more like him. Screw it. I ain't gonna let him ruin my life anymore. So I'm gonna prove to everyone that this con nhà người ta is just a stupid tradition from old Vietnamese folklore. So join me on this hunt for this son of a... Before we can find him, we must first know what this phrase means. The direct translation of con nhà người ta means... a little help please? Okay, so con nhà người ta equals... Well, that's just dumb. Well, this is not the only case where the literal translation of a phrase can't fully carry the same meaning as understood in Vietnamese. So, by its definition, it's just a way to compare your kid to the others. Con nhà người ta is X, and you are Y. X is always better than Y, so you must become more like him. And as dreadful as it sounds, I think most of us have heard of the phrase before. Have you? Em nghe rồi. Em có nghe đến rất là nhiều. Có. Rồi ạ. Có nghe rất nhiều rồi hả? Mình đã nghe khá nhiều rồi. Rồi. Mình nghe câu này cũng rất là thường xuyên rồi. Từ lúc mình sinh ra đến bây giờ cũng rất là nhiều lần rồi. Ai trong đời cũng nghe lần Đau lòng. Tôi nghĩ là giới trẻ Việt Nam ai cũng nghe từ này rồi. Okay, the phrase surely is common, but why does it have such a great impact on the overall society? It is not a traditional saying, am I right? Hey man, I just can't find it in the dictionary. It's neither an idiom nor a proverb. Exactly my point. While it is widely used, it is not officially recognized as a proverb. At the most basic, proverbs are messages exchanged between people. They're brief and pithy in meanings, wise and witty in expressions, rhetorically forceful but discreetly indirect in sense. They contain wisdom, truth, morals, and traditional views passed down from generation to generation. According to Wolfgang Mieder, proverbs are both byproduct and rendition of the ongoing struggle towards social or political progress, and play a crucial role in pressing for equality, inclusivity, rights for life, and pursuit of happiness.
This shows the importance of understanding proverbial discourse. So you mean they must be registered and recognized as traditional proverbs, a product of folk wisdom that are passed down from generations to generations, right? Yep. So even when they're generally understood as simplistic and common sense, we still need to clearly validate which sayings are to be understood as traditional proverbs and which are simply phrases commonly practiced. Then con nhà người ta isn't a proverb, right? It's not a folk passage, so it doesn't have any cultural significance at all. Well, I don't think we should undermine its importance simply because of this classification, because similar to a traditional proverb, the phrase performs both rhetorical and social functions. It draws from past generation experience, observation, and common sense in order to deliver a meaningful message in everyday social interactions. And again, every day new phrases emerge, and every day these phrases are adapted into new contexts and new situations. Such could be the case for con nhà người ta. Thì chắc chắn là cái đầu tiên khi so sánh chắc phải so sánh với học lực. Ví dụ như là con người ta điểm cao thế này xong rồi lại thấp thế. Ở tuổi em thì thường sẽ so sánh về mặt học hành này, ngoại hình, xong rồi tính cách các thứ. Bố mẹ em hay nói cái đấy lúc mà so sánh về việc học hoặc là nấu ăn của em với một cái mày xem con nhà người ta đảm đang thế kia, bằng tuổi mày bây giờ người ta biết nấu thế này thế kia, người ta nấu được cả cỗ rồi mày chả làm được cái gì. Kiểu mày chả học hành gì à, suốt ngày chơi điện tử. Mày xem người ta học ngày học đêm, học đen học sách, học nát cả sổ ra. Đấy, kiểu thế. Em nghĩ là về vấn đề học tập hoặc là về vấn đề là kiểu những cái ý tưởng, những cái kiểu về hoạt động ngoại khóa của các bạn ý. Anh con này nhà bác kia là đi học như thế này đạt kết quả như thế này, mình cũng cố gắng được như anh chị kiểu thế. Đặc biệt là từ hồi bé thì vì mình đã thường xuyên bị đem ra so sánh. Chắc là chủ yếu là về khoản học tập. Thì hồi đấy là mình ở cùng nhà với cả kiểu chú ấy, thì chú cũng có một đứa con cũng ngang tuổi mình. Thì các bạn hồi đấy thì nó cũng học giỏi hơn mình cũng khá là nhiều, thì mình hay bị so sánh với thằng đấy thôi. Ví dụ như một hôm đi club đây ở trường và về lúc đi ăn với cả club và về lúc 11:30, 12 giờ gì đó, và bố mẹ bảo là con nhà người ta đi ngủ từ 10 giờ, con mình thì 12 giờ mới về. Mình thì chủ yếu là thời cấp 2, cấp 3 mình học khá là kém, nên là thường xuyên bị mẹ so sánh với cả các bạn cùng lớp, cũng không nhất là con nhà người ta, mà bị so sánh với cả các bạn cùng lớp rất là nhiều. Kiểu như là con chưa cố hết sức 100%, con nhìn nó lúc nào nó cũng học tối ngày thế kia. Thế. Nói chung là bố mẹ mình không dùng hẳn cái cụ con nhà người ta, nhưng cũng có so sánh chẳng hạn như là mày thấy con gái thì phải nấu ăn, phải biết nấu ăn, phải biết dọn dẹp nhà cửa. Đấy, mày xem này, con này con kia, còn mày như thế nào, kiểu đấy. Tao cũng bị so sánh rồi, mình nhìn ất ơ quá, như là cũng bị so sánh nhiều. Bố mẹ mình thì không nói hẳn ra là con nhà người ta như này như kia, và bố mẹ mình lấy ví dụ luôn hẳn là đấy, con nhà bác A, bác B học giỏi, đi du học nước ngoài, học bổng các thứ, chứ không nói hẳn cụm từ con nhà người ta ra. Okay, so there are plenty of situations when parents can use this phrase, and a variety of purposes as well. I agree, but all in all, despite their different usage, they all instigate the parents' expectations for us to become more like con nhà người ta. So who the hell is he anyway? Hoàn hảo, học giỏi này, xinh đẹp này, xong rồi tham gia nhiều các hoạt động có ích các thứ là. Với tôi thì theo quan điểm của gia đình nhà tôi thì con nhà người ta là một người hoàn hảo trên mọi phương diện. Ví dụ như là điểm tốt, không bao giờ cãi bố mẹ, làm gì cũng đúng giờ, gọn gàng ngăn nắp, luôn luôn là một tấm gương lớn để cho tất cả các trẻ con phải học theo. Ví dụ như là người ta kiểu có những cái cách ứng xử hay hơn mình khi mà giải quyết một vấn đề. Mình lúc nóng tính, người ta thì ôn hòa mọi người. Theo mình hiểu là con nhà người ta là thuộc dạng kiểu là chăm ngoan, học giỏi, biết vâng lời cha mẹ, và đặc biệt là không phải như mình. Người ta thì như mình biết chắc là nó là những người giỏi giang hơn mình này, không biết là có thật không. Ủa, xin lỗi.
chắc con nhà người ta không bao giờ có tin nhắn lúc đang phỏng vấn. Chắc là lúc đấy thì con nhà người ta là phải học giỏi hơn này, kiếm nhiều tiền hơn này, cưới vợ phát là có con luôn này, con đàn cháu đống kiểu đấy. Là một thằng nó vô cùng hoàn hảo, đẹp trai, học giỏi, nói chung là 10 điểm 10 ấy. Biết nấu ăn các kiểu, biết làm việc nhà các kiểu. Có tất cả các năm đều là học sinh giỏi, hoặc là được học bổng, hoặc là được học bổng đi du học, hoặc là đấy. Thì nếu như mà so sánh bố mẹ chỉ nói về khoản gọi là học tập ấy, thì cái role model đấy chắc chắn là sẽ phải học giỏi, kiểu gọi là giỏi hơn mình, ít nhất là giỏi hơn mình. Ngoài học giỏi ra thì có thể là kiểu chăm phụ giúp bố mẹ chuyện gì đó chẳng hạn. Mình nghĩ là thực sự tất cả những cái thi tốt nhất thì bố mẹ nhét vào, ví dụ như Trong tất cả mọi thứ. Thứ nhất là chắc chắn là học rất là giỏi, thứ hai là nó ngoan, nó biết nghe lời. Đúng rồi. Còn nếu như mà ảo thêm tí nữa thì nó rất là dũng cảm, nó đi cứu người. Okay, so here's the basic profile of our target. He's definitely good at studying, he has some notable achievements, and he has some of the characteristics encouraged by our cultural values. There seems to be some sort of connection between these qualities. If he's a hardworking student, then he surely has some sort of achievement or success to brag about, right? And according to this study, students identified as intellectually gifted often express a higher compatibility to traditional ideologies. So these elite students are the most likely examples of con nhà người ta. Those pricks! I'm gonna fire them and talk some senses into them. Nó sẽ là một hình tượng kiểu tiêu chuẩn của bố mẹ đề ra. Tất nhiên là trong một lớp sẽ luôn có thằng giỏi nhất và thằng thấp nhất, thì những cái thằng con nhà người ta sẽ luôn là cái thằng giỏi nhất, và bố mẹ sẽ luôn nhìn vào cái người giỏi nhất đấy để có thể gọi là đánh giá mình ý. Mình lúc nào cũng phải giỏi bằng hoặc là ít, hoặc là phải hơn cái thằng giỏi nhất đấy. Thường thì là thằng đối diện nhà, kiểu hàng xóm thì hay lấy ra làm ví dụ như kiểu như là mỗi lần mà mình cãi mẹ hoặc cãi bố ấy, mà bố mẹ mình hay so sánh ra là hàng xóm không bao giờ cãi nhau, con nhà người ta không cãi nhau, mà mỗi mình là người duy nhất cãi bố mẹ. Nhưng thực tế chắc chắn là không phải như vậy thôi, chẳng có gia đình nào mà không cãi nhau cả. Ngõ nhà tôi toàn mấy thằng khốn nạn nên chẳng là con nhà người ta cả. Cái thằng con nhà người ta đó là một cụm từ rất là chung chung, bạn hiểu không? Đấy, nên là họ không thể nào so sánh mình với một thằng như này được, vì mình quen thằng đấy, mình bắt lỗi được lại thì sao? Đấy, thằng này chỉ là một thằng không tồn tại các bạn. Chứ em nghĩ là nhân vật đấy thì thường kiểu dưới dạng được thổi phồng ấy. Kiểu thằng này nó thi được 1 điểm 10, cả đời được 1 điểm 10 thôi ấy. Nhưng mà kể cho nhau xong khoe thì bố mẹ lại nghĩ là cái thằng đấy được nhiều điểm. Con nhà người ta thường là cái so sánh đấy là từ những người mà quen với mình không? Thế nên là thường là những người mà thấy mình không có đặc điểm nó bằng một người nào đó thì sẽ hay so sánh là con nhà người ta. Đấy, chứ không cần phải hoàn hảo, mà chỉ cần có đặc điểm nào đó mà họ hơn mình thôi. Đúng, tao đồng ý với mày. Có tiêu chí là kiểu mình nó là tiêu chí là chưa đạt ấy. Thế xong rồi con nhà người ta thì lúc nào cũng là ở trên. Đấy, kiểu đấy đúng không? Mình thì là thấp hơn đúng không? Mình là điểm thấp, còn con nhà người ta là ở trên. Theo em nghĩ là ví dụ con nhà hàng xóm hoặc là con nhà của một cô bác đồng nghiệp rồi hoặc là anh chị em họ của mình. Như em nói thực ra thì lúc nãy là kiểu gọi là cái khái niệm chung của mọi người mà em nghĩ là mọi người sẽ nghĩ con nhà người ta là như thế. Nhưng mà thật ra thì em nghĩ là nó cũng không có một cái khái niệm nào gọi là cố định ý, là con nhà người ta là như thế nào ấy. Ví dụ như em thì em sẽ ấn tượng với những người mà kiểu họ có khả năng thay đổi người khác, khả năng lay động người khác, như kiểu những cái người diễn giả ấy, họ đi nói chuyện và sau một buổi nói chuyện của họ mà kiểu khiến cho người ta có thể thay đổi suy nghĩ, người ta nghĩ tích cực hơn như thế. Tức là nói chung là những người làm những việc có ích cho cộng đồng. Theo mình thì con nhà người ta là một người nào đấy, có thể có thật và không có thật, nhưng mà họ là tổng hợp của những sự hoàn hảo nhất. Ví như là học giỏi này, xinh đẹp hay là đẹp trai này, kiểu rất có ích cho xã hội, không phải những cái đứa vô dụng. Em nghĩ là kiểu cái gì cũng biết, cái gì cũng giỏi. Như kiểu là con nhà người ta hoàn hảo bởi vì con nhà người ta không thua kém con nhà nào hết. Bố đời.
Mình thì mình hiểu là con nhà người ta là cũng và bố mẹ dựa trên những cái nhân vật mà bố mẹ nhìn trên truyền thông ấy. Có những cái bạn mà như kiểu như là học rất là giỏi mặc dù gia đình nghèo này nọ, rồi tâm lý của bố mẹ bị ảnh hưởng bởi những cái truyền thông như thế, là bố mẹ mình cũng dựa vào những hình ảnh đấy để tự tạo nên một cái nhân vật con nhà người ta trong đầu bố mẹ, để sau đấy hình thành nhân vật như thế. Cái này tôi đồng ý với cả Hưng, bởi vì con nhà người ta là cái hình tượng mà trong đầu bố mẹ là một con người, mà mỗi một phần của con nhà người ta lại là lấy từ những cái phần tốt đẹp của rất nhiều người khác vào để tạo nên một cái hình mẫu mà không hề tồn tại cuộc đời này. Em nghĩ là không. Không, tại vì bố mẹ bọn họ luôn luôn đem anh ra làm so sánh với họ. Tại vì em nghĩ là con nhà người ta được lấy ra từ bố mẹ mình ấy, nên là thường là mình sẽ chưa bao giờ đạt được một cái tiêu chuẩn bất kỳ nào của con nhà người ta, và em nghĩ em thế. Em là con nhà mình, không phải con nhà người ta. Em cũng chưa. Có chứ, ở một cái mức nào đó, nếu một cái so sánh nào đó, chẳng hạn như là con nhà người ta làm ở là chief of finance của SC chẳng hạn, con nhà người ta học ở RMIT có nhiều tiền, con nhà người ta đi xe máy, mình đi xe đạp. Nói chung là sẽ vẫn có một số người nào đó mà mình không biết là so sánh với mình. Tất nhiên là chưa bao giờ rồi, bởi vì hầu hết mình toàn chơi với người giỏi hơn mình. Chắc là mình cũng có những lúc mình được coi là con nhà người ta với những cái đứa mà nó không được như mình, nhưng mà cảm giác khá là xấu hổ. Nhưng mà thực ra thì đấy chỉ đơn giản cái là họ lấy những cái suy nghĩ của họ để áp đặt lên bọn mình, là mình cũng nghĩ là cái suy nghĩ là nó không đúng lắm, bởi vì nó cũng chỉ là người ngoài nhìn vào thôi, thì mình cảm giác đấy là nó hơi quá là gọi là thổi phồng lên. Mình thì mình nghĩ là trong tất cả những cái con người ai có mặt rất là tốt và mặt chưa tốt lắm, nhưng mà kể cả cái mặt tốt của mình cũng không thể nào bằng con nhà người ta được ấy. I don't know, man. Even these intellectually gifted people, those con nhà người ta, I think I'm still gonna agree with them. Like, he doesn't really exist. He's just an imagined figure that adults made up. That sucks. It doesn't seem to matter who we are or what we do. This perfect example of con nhà người ta always seem to do it better than we do. That sucks. The other guy will just always be better than me. Then what the hell would parents want to compare me with him? Well then, let's find out, shall we? Chắc có cớ để chửi. Theo mình nghĩ thì bố mẹ đem con mình ra so sánh để mình biết đường mình phấn đấu, nhưng mà tại vì hồi đấy theo mình thì mình còn, như mình đã vừa bảo là vừa đen vừa ngu, là mình không nghĩ là bố mẹ đem mình ra so sánh để mình tốt hơn, mình so sánh là để trù ghét mình. Nếu mà suy nghĩ từ góc nhìn của bố mẹ thì chắc là bố mẹ muốn mình gọi là có một cái hình mẫu để mà phấn đấu, để mà làm theo, tại vì bố mẹ thấy là các anh chị theo cái con đường đấy và các anh chị thành công, nên bố mẹ chắc cũng nghĩ là nếu mà mình theo như thế thì mình cũng sẽ thành công đến như thế. Để kiểu thường là mọi người thường lấy là để kiểu có thể là làm động lực cho con nhà mình. Thì chắc là để mình có động lực phấn đấu, hoặc là với cả để nói cho đỡ tức nữa. Thì chắc là bố mẹ muốn mình hướng đến một cái hình tượng tốt hơn, để lấy cái nhân vật đấy làm gương ấy, để mình noi theo, để mình cố gắng bằng với người ta. Em cũng không nghĩ đấy gọi là động lực, tại vì nhiều khi em nghĩ là sẽ bị phản tác dụng ấy. Tại vì bố mẹ kiểu như thể hiện được cái sự mong muốn của bố mẹ thôi ấy, chứ còn cái tiêu chuẩn con nhà người ta thường là nó sẽ không bao giờ gọi là mình sẽ đạt được cái tiêu chuẩn đấy, tại vì nó luôn là một cái tiêu chuẩn cao hơn những gì mình có thể đạt được. Có thể cái con nhà người ta nó là một cái stereotype, nó là một cái mindset của bố mẹ, như là một cái suy nghĩ mà họ có sẵn trong đầu, và họ đôi khi họ không chủ động so sánh đâu, nhưng họ buột miệng họ nói ra như vậy để họ thấy là họ muốn, đôi khi họ nghĩ rằng là con mình có thể thay đổi sau khi mà nhìn thấy nghe được cái câu nói đấy, nhưng thực ra đấy là một cái phản tác dụng.
đấy là trẻ con hoặc đặc biệt là lứa tuổi vị thành niên và đang dậy trưởng thì thành kiểu như thế, rất nhiều từ tả thì rất là ghét bị lôi ra để so sánh. Đúng rồi. Thật sự thì tôi nghĩ bố mẹ nào cũng gọi là cái sự so sánh, sự gọi là nhắc nhở, gọi là mắng mỏ đi, thì cũng là chỉ để mục đích là giáo dục, một cách giáo dục thôi. Và đó khuyên là bảo. kiểu muốn mình tốt hơn các thứ, nhưng mà cách đấy nó phải tùy người mới áp dụng được. Với tôi là không thể, nó hơi sai. Em nghĩ là bố mẹ kiểu muốn con mình kiểu hoàn hảo ấy, phải được như con nhà người ta, kiểu không muốn con mình thua kém con người ta, thì mình nói thế. Chắc là bố mẹ nghĩ là kiểu so sánh thế thì mình sẽ kiểu ghen tị, thế xong rồi kiểu cố gắng được như con nhà người ta, nhưng mà không, mình sẽ kiểu cãi lại xong rồi chống đối. Nói chung là bố mẹ nói thế thì đấy là những cái lúc mà bố mẹ cảm giác kiểu rất là tức và muốn cái bằng chứng nào đấy để gọi là hỗ trợ cho cái việc bực tức của mình thôi. Ví dụ như kiểu bố mẹ mình chửi mình vì mình không cố gắng chẳng hạn, thì bố mẹ muốn lấy một cái bằng chứng gì đấy bên ngoài để có thể thứ nhất là rất là hỗ trợ cho cái câu nói của mình. Ngoài ra thì cái việc mắng đấy thì nó cũng là để gọi là như thế nào nhỉ, thuyết phục mình phải cố gắng hơn, kích thích cái tinh thần. Tôi thì nghĩ là có khi bố mẹ nói đấy cũng chả có ý nghĩa gì cả, chỉ đơn giản là bố mẹ, kiểu bố mẹ nào người ta cũng nói thế, bố mẹ nào cũng nói có về con nhà người ta, thế bố mẹ mình có thể cũng chả có ý nghĩa gì khi nói đấy đâu, nhưng mà họ vẫn cứ nói thôi. Mình thì mình thấy hơi ức bởi vì mình cũng cố gắng ấy, mà bố mẹ cứ so sánh như thế là mình cũng tủi thân ấy. Không thích lắm, nhưng mà để một bài đấy thì mình sẽ kiểu cố gắng hơn để học giỏi hơn. Thì tôi nghĩ rằng là cái việc so sánh con nhà mình với con nhà người ta không phải là một chuyện sai. Nó không hề sai khi mà đem so sánh hai vật hoặc hai người với nhau, nhưng mà nó không tốt bởi vì nó có thể gây phản tác dụng. Đó là người con có thể cảm nhận được rằng là bố mẹ không bao giờ hài lòng về mình, và bố mẹ không nhìn được ra điểm tốt của mình mà chỉ nhìn ra điểm tốt của cái người khác, tức là người con nhà người ta đấy. Và họ sẽ có một cái gì đấy rất là xấu và có thể gây ra một cái tư tưởng xấu cho trẻ nhỏ. Thực ra thì có thể xét từ hai mặt. Có ích thì mình có thể dựa vào đấy để mình phấn đấu bản thân mình hơn, còn mặt thứ hai thì nhìn vào đấy mình sẽ xấu hổ, xong rồi tủi thân, xong rồi lại nghĩ linh tinh. Như thế là không tốt và ảnh hưởng rất là xấu đến cuộc sống của mình. Cá nhân tao thì tao tìm con nhà người ta suốt hai mươi mấy năm rồi, tao vẫn chưa tìm được nó, nên là tao vẫn thấy đó là điều bình thường. Cũng hơi bực mình bởi vì em thích làm những cái khác, em không thích nấu ăn ấy, em thích đi làm event ấy, nhưng mà chắc gì con nhà người ta đã chạy từ event như em, đúng không? Làm cho con cái nó tự ti. Trước mình tự ti xong mình nhận ra là chả để làm. Em nghĩ là ngược lại so với suy nghĩ của bố mẹ là tạo động lực, thì em sẽ cảm thấy là hơi bị kiểu discourage một tí, tại vì thường thì mình cũng có một cái kiểu bản chất của riêng mình, kiểu mình mình khác người ta. Lúc đầu thì nó có hiệu quả, nhưng mà mình nghĩ là nghe nhiều rồi thì bọn mình cũng không coi đấy là cái gì cả. Bởi vì hồi tầm khoảng bé thì có thể là thấy kiểu cảm giác hơi bực, bởi vì mình không bằng thằng này, không bằng thằng nọ, mình không biết là những người khác như nào thì mình như thế. Nhưng mà đến lúc mình lớn lên thì mình cũng hiểu đấy là nhân vật không có thật, hư cấu. Nó là như kiểu một cái thần tượng của bố mẹ thôi. Nó cũng giống như kiểu thần tượng của bọn con gái thích mấy anh Hàn Quốc, nó cũng là một dạng thần tượng bố mẹ thôi, nên là mình cũng không suy nghĩ nhiều lắm, bởi vì mỗi người có cách nghĩ mà. Còn mình thì với việc so sánh với các con nhà người ta khiến mình thành một cái sự sợ hãi. Mỗi khi mà đang ăn cơm có chương trình TV về con nhà nghèo học giỏi là mình kiểu dừng ngay việc ăn cơm và đi lên nhà, bởi vì chỉ khoảng tầm 1 đến 2 giây nữa thôi là kiểu cả một ngày tươi đẹp nó sẽ bị phá hỏng bởi vì một cái chương trình như thế, nên nó sẽ tạo sự sợ hãi và trốn tránh. Mình chỉ nghĩ là mình không thích bị so sánh thôi, còn thực ra thì so sánh với ai thì mình cũng không thích cả. Cho nên là việc so sánh con nhà người ta thì cảm thấy mình chỉ kém đi, chứ không thấy kiểu cái những gì tích cực bố mẹ mong muốn cho mình, không thấy những điều đấy. See, I'm not the only one infuriated by being constantly compared to this goody two shoes that doesn't even exist. It's like my parents are telling me, you're never gonna be good enough, so listen to what we say or you're gonna end up like a piece of... Whoa.
Whoa. Let's not take it that far yet. I can safely assume that all of us here hate being compared to con nhà người ta. And I think it drives us away from the life that we're supposed to live for ourselves because it forces us into a never-ending competition. I want to live my own life, my own way, and to my own pace. If the goal of it is to motivate us, then I think it doesn't work at all. Preach, my man. You know what? I say we just stop listening to our parents altogether. Chill, my man, chill. I mean, after all, they're still our parents, and I don't think any sane parents would want to drive the kids crazy, am I right? Well, so I think they must have a good reason why they're doing this. And in order to get a better understanding, I had engaged in a little conversation with my parents. While they didn't really let me film them, here's a little summary of what we discussed about. Parents can find excuses for anything. I call it BS. You heard of the phrase, cá không ăn muối cá ươn, còn cá cha mẹ chăm đường con hư. Well, I'll give you some examples. Cha nào con ấy, or con nhân cha là nhà có phúc. And there are plenty more. And you know what do they have in common? They all reflect parents' expectations and orientations onto their child. They just want us to perpetually improve ourselves, to become better. But let's take a few minutes to discuss why this is important. Kenneth Allen stresses that culture not only reflects, but also represents a society and its people. Con người người ta inherits the dispositions of the common truth and moral compass shared by these people, symbolically represents the Vietnamese traditions, and depicts it as a unique culture with its own original setting and context. To clarify, this concept highlights the act of encouraging children to become better, denotes the extent to which Vietnamese parents affect their young, as noted by Winston and Ollier, a key aspect of the Vietnamese characteristics, or known as bản sắc người Việt Nam. By using Hofstede's framework of cultural dimensions, other related factors can include the preservation of face value, preference towards certainty and stability over ambiguity by setting a designated development path for children, respect for social status, and emphasis on retaining harmonious relationships, being benevolent and persistent in procedural learning and self-improvement. Even at its current state as an intermixture of traditionalist ideals and rapid socio-economic transformation, the culture of Vietnam is well represented. As a result, it symbolically depicts the transformative process of the Vietnamese cultural identity. This cultural identity, however, is not just about the roots, but more so about the routes. The phrase con nhà người ta not only embodies set values, perception dropped from preceding generations, but also imposes established rules and orientation upon members of the society. This explains why parents, even when they realize the potential negative impact, still compare us to con nhà người ta through various adaptations, because he is the manifestation of cultural convention, an universalized standard of perfection. My brain hurts. So you're telling me that con nhà người ta is the cultural standard for each of us, and we should all become more like him because it's the normal thing to do, right? That sounds quite repressive, you know? Because I know that parents are basing it on the shared experience and common sense of the whole Vietnamese people. But I want to live my own life, my own way. I don't want to be like that. Does that make me vô văn hóa? Well, my position is no. I do agree that con nhà người ta is a cultural commodity, and it is fostering social hegemony through established rules and conventions. But that doesn't mean that everyone will gradually become the exact same replica of him. No, I think far from it. Whereas many anthropologists concerned it would eventually produce a monotonous society despite constant struggle against this oppression, Michel de Chateau insists that it will not happen. In his essays, he focuses on the process of cultural consumption,
putting the agency and individuality into the hand of the user, instead of being the perceived passive consumer adhering to set rules. Users suffer not by rejecting nor altering said dominant culture, but apply it in everyday context with respect and reference to its origin, essentially becoming the other within its own sphere. In addition, he draws 4 characteristics of popular culture resembling the construction, circulation, and presence of a linguistic sentence, operating within an existing field, affected by constant appropriation and reappropriation by own user, establishing a present relative to time and spatial awareness, and possess a relation with preceding others within its own networks. As he reckons, the users reappropriate the space organized by techniques of socio-cultural production. The society resists but being reduced to autonomous similarity, manipulates and conforms to established framework, only to evade confrontation with dominant power apparatus. To this extent, con nhà người ta holds similar traits to what they identify as a cultural commodity of everyday life. While the phrase stresses the significance of this elusive figure as an imagined celebrity, it allows individual assimilation of the concept and enables personalized understanding and growth. Despite fostering social hegemony through set rules and conventional standards, each has their own adaptation and application suited for specific contexts and purposes. Lastly, through the phrase constructs this perfect role model for the subconscious social comparison process, Vietnamese people acknowledge and accept its significance without having to reject it as an outdated traditional heritage. To each their own. That is one of my favorite quotes, and I think that is how you should look at this situation. Well, don't trust me, I'm not an academic source. So how about let's take a look at some other opinions, okay? Mình thực sự thì mỗi người một cái đặc điểm nó khác nhau ấy, cho nên là nói về một cái đặc điểm gì đấy thôi mình cũng đã thấy đủ khác rồi. Nhưng mà nói về kiểu gọi là vị trí của mình thì mình cảm giác như mình có thể học được. Nếu như mình là người kém nhất trong một nhóm bạn thì mình là người có khả năng học được nhiều thứ nhất. Thực ra là nó tùy hướng, ví dụ như nếu mà so sánh tốt, so sánh mức độ vừa phải thì các bạn có thể dựa vào đấy để phấn đấu bản thân mình hơn. Nhưng mà cũng đừng nên quá xấu hổ bản thân mình, đừng quá tiêu cực, mà mỗi người nó có một điểm mạnh riêng và tôi tin là các cậu sẽ tìm thấy điều đấy nha. Kiểu mày có thế mạnh riêng, kiểu mày có những cái mà tao không có thì không nên quá có những cái suy nghĩ tiêu cực về cái đó. Cứ tự tin lên. Được rồi. Là Đầu tiên là không nên bực bội làm gì cả, cũng không nên nghĩ nhiều vấn đề đấy, và dừng lại một ít, tức là cứ để bố mẹ nói đi, bởi vì họ lúc đấy họ đang bực thì để họ xả xong thì bắt đầu ra nói chuyện lại, bởi vì người lớn họ cũng trải qua chuyện như các bạn rồi, người lớn họ cũng trải qua cái khoảng cách bị so sánh như thế rồi, thì họ sẽ hiểu được là thì lúc đấy là họ cáu họ làm thế thôi. So let me get this straight. I can do whatever I want without conforming myself to this con nhà người ta role model. I can live my own way and live to my parents' expectations without having to discard my own individuality. Exactly. And you know what they say, hòa nhập chứ không hòa tan. The comparisons parents make are simply for you to see where you can improve. You can do it or not, it is entirely up to you. Just know that they are based on common sense and shared experience. So most of the time, they're good for you. You can do it or not, it is up to you. But you must first understand that if you're affecting others, you're still a part of this society. You should never harm anyone else in your own way of life. But if your decision doesn't affect anyone else, then feel free to go at it. Okay, that was somewhat inspiring. But after all of this mumbo jumbo, we still don't know what con nhà người ta is. Should we continue using it or just discard it altogether? Em nghĩ em không, tại bố mẹ em không dùng. Điều đấy chắc chắn là không xảy ra. Không, em cho con em siêu láo. Mình nghĩ là không, bởi vì làm như thế trẻ sẽ bị tự ti. Mình sẽ không khen con nhưng mà mình sẽ không chê con như thế. Theo mình nghĩ thì không nên tiếp tục cái đấy, bởi vì hiệu quả của nó đem lại không quá cao ấy, mà đôi khi nó còn ảnh hưởng đến cái tự trọng của nó, ảnh hưởng đến lòng tự trọng của người ta ấy, của trẻ con.
Chắc chắn là mình trải qua như thế thì chắc chắn là mình sẽ không nghĩ là cái câu nói này nó sẽ có tác dụng trong việc gọi là động viên con em học ấy, thì mình nghĩ là tốt nhất là không nên dùng nữa. Không nên, theo mình thì không nên, bởi vì là cái việc mà so sánh như thế thì sẽ tạo ra một cái tính hay ganh đua, những cái đố kỵ cho con cái, nó không tốt. Thì chỉ cần bảo cái con cần để thay đổi là được. Chắc là tao thì cũng có, tại vì tao muốn con tao cũng đi tìm con nhà người ta phụ tao luôn. Cũng 20 năm giống vậy đi tìm con nhà người ta. Đúng. Nhưng mà mình sẽ mình sẽ biết lựa chọn từ ngữ để sử dụng. Ví dụ con nhà người ta đấy là con ai, tên gì, ở đâu, và mình phải chỉ ra cả điểm tốt cộng như điểm xấu. Đấy, bởi vì sao? Lúc nghe, khi mà một người ta nghe nhận xét được một người khác, họ nghe được cả điểm tốt và điểm xấu thì họ sẽ thấy đấy chỉ là một con người bình thường thôi, họ không có gì đặc biệt cả. Thì đến lúc mà mình có thể nói ra được cả điểm xấu điểm tốt thì có thể là cái người được nghe, cái người nghe hoặc là con mình sau này á, nó có thể cảm nhận được là thì bố mẹ muốn là mình hướng theo những cái tốt và mình tránh được những cái xấu. Có chứ. Em vừa xanh vừa bảo là anh thấy hình tượng ấy tiêu cực nhưng Tại vì đôi khi nó cũng khá vui khi mà so sánh con mình với con nhà người khác. tức là anh đem con mình ra làm trò tiêu khiển anh. Đúng rồi. Mình nghĩ là vẫn có thể sử dụng, nhưng mà chúng ta nên sử dụng ít thôi và tùy ở những trường hợp. Ví dụ như là thi thoảng có thể nói ra để cho mình biết là mình không được gọi là quá khoe khoang hoặc quá là gọi là quá tự tin. Kiểu như là khi mà mình nghĩ là mình quá giỏi rồi thì mình nghĩ là phải luôn biết rằng là có những con nhà người ta luôn luôn giỏi hơn mình chưa bao giờ là giỏi nhất. Từ đó mình nên cố gắng phấn đấu, chứ không phải là đem cái hình tượng con nhà người ta đấy ra để gọi là để áp lực và để bắt con cái mình phải theo được cái hình tượng đấy. Well, I myself find it a little bit controversial, but I think it will prevail. And hear me out. You might not say the exact same words in this phrase, but the concept will carry on. At its core, con nhà người ta is a concept practiced to motivate children to become better. And by better, it means to follow our cultural values. It is open to individual interpretation and adaptation, which allows the self to be a part of the process. Because at the end, for culture to persist, it has to be more than just a belief. It also has to be practiced and adapted for each individual. When all of these elements are presented, we have ourselves a practice of popular culture. Whoa, dude, did you just seriously put math formulas and the triangulation into a Profcom course? Yes, I did. And that is something not every con nhà người ta would do. So, who cares if you're not perfect? You just be you and be awesome at it, you know? Well, this has been Chris and I'm signing off. See ya. Tại vì anh vẫn không muốn có con ấy, nên là anh sẽ tưởng tượng nó là con chó nhá. Chó nhà người ta. Chó nhà người ta. Cái gì câu hỏi anh lại quên mất rồi. Anh nuôi chó thì anh có muốn chó nhà mình giống con chó nhà người ta không? Không, chó nhà mình phải là chó nhà mình chứ. Nhưng mà nó phải đi ở đúng chỗ. Nó mà đi ở sai chỗ là anh cũng phải chửi nó là mày có nhìn thấy con bên kia không? Ỉa cho đúng chỗ vào. Đây. Nhưng anh đấy là những cái cơ bản thôi. Còn là về thí dụ nó thích sủa giữa đêm thì đấy là tính của nó thôi, không thể chửi nó được. Kiểu thôi sủa đi vậy, nếu mà đấy là cái mày muốn.